Trong thi công nhà gỗ truyền thống, việc ốp đai đồng chân cột không chỉ giúp bảo vệ phần chân cột khỏi ẩm mốc, mối mọt mà còn tăng tính thẩm mỹ và giá trị tổng thể cho công trình. Sau đây là quy trình thực hiện chi tiết. Bước 1. Ốp đai đồng vào chân cột gỗ. Trước tiên, tiến hành đặt đai đồng vào đúng vị trí chân cột. Lưu ý cần làm sạch bề mặt gỗ trước khi ốp để đảm bảo đai đồng ôm sát và không bị kênh. Khi đặt đai, cần kiểm tra sơ bộ độ khít và hình dáng để đảm bảo đai phù hợp với kích thước chân cột. Bước 2. Dùng dây chun quấn và siết cố định. Sau khi đã đặt đai vào vị trí, sử dụng dây chun hoặc dây buộc chuyên dụng quấn đều quanh cột, bao phủ toàn bộ phần đai đồng. Tiếp theo, tiến hành siết chặt dây để ép đai đồng áp sát hoàn toàn vào bề mặt chân cột. Ở bước này, cần căn chỉnh kỹ sao cho các mép đai đều nhau, không bị lệch, đảm bảo độ cân đối và thẩm mỹ. Bước 3. Bắn vít, đinh ốc đồng cố định đai. Khi đai đã được cố định tạm thời bằng dây, tiến hành bắn vít hoặc đinh ốc đồng vào các vị trí giao nhau của đai. Đây là những điểm chịu lực chính, giúp giữ đai chắc chắn lâu dài. Khi bắn vít, cần thao tác dứt khoát, đúng vị trí để tránh làm biến dạng bề mặt đồng hoặc ảnh hưởng đến kết cấu gỗ. Bước 4. Gắn chụp đinh tán hoàn thiện thẩm mỹ. Sau khi đã cố định toàn bộ đai bằng vít, bước cuối cùng là gắn chụp đinh tán vào phần đầu ốp vít. Việc này không chỉ che đi phần kỹ thuật mà còn tạo điểm nhấn trang trí, tăng độ sang trọng cho chân cột. Khi gắn, cần đảm bảo các chụp đinh đều nhau, thẳng hàng và có độ bóng đồng nhất. Hoàn thiện các bước trên, chúng ta sẽ có một hệ chân cột vừa chắc chắn, vừa bền bỉ theo thời gian, đồng thời mang lại vẻ đẹp cổ điển.